Chào mừng các bạn đến với hành trình khám phá những bộ óc phi thường nhất trong thế giới động vật. Hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu top những loài vật thông minh nhất hành tinh, từ rừng rậm châu Phi, đại dương sâu thẳm đến những thành phố đông đúc. Điều gì làm nên trí tuệ của chúng, sử dụng công cụ, giao tiếp phức tạp hay khả năng ghi nhớ và đồng cảm. Mọi loài trong danh sách này sẽ cho chúng ta một góc nhìn mới về sự kỳ diệu của tự nhiên. Nào, hãy bắt đầu hành trình khám phá trí tuệ động vật ngay bây giờ. Mở đầu danh sách là tinh tinh, loài vật có bộ gen gần giống con người nhất. Tinh tinh không chỉ là họ hàng gần gũi về mặt di truyền, mà còn là tấm gương phản chiếu nhiều đặc điểm mà chúng ta từng nghĩ chỉ con người mới có. Khi quan sát tinh tinh trong tự nhiên, ta dễ dàng nhận ra sự thông minh, tò mò và cả những cảm xúc phức tạp của chúng. Tinh tinh nổi bật với khả năng sử dụng và chế tạo công cụ, tước lá làm que câu mới, dùng đá đập vỡ hạt. Những hành động này cho thấy chúng biết tận dụng môi trường xung quanh để phục vụ nhu cầu sinh tồn, một kỹ năng từng được xem là độc quyền của con người. Những kỹ năng này được truyền dạy qua nhiều thế hệ, không chỉ là bản năng. Tinh tinh còn quan sát, bắt chước và học hỏi từ cha mẹ, anh chị, tạo nên một nền văn hóa riêng biệt cho từng nhóm. Điều này chứng tỏ sự phát triển của trí tuệ xã hội và khả năng học tập linh hoạt. Chúng giao tiếp bằng âm thanh, cử chỉ, biểu cảm khuôn mặt tạo nên mạng lưới xã hội phức tạp. Mọi tiếng kêu, mọi động tác đều mang ý nghĩa riêng, giúp tinh tinh truyền đạt cảm xúc, cảnh báo nguy hiểm hoặc thể hiện sự gắn kết trong nhóm. Một số cá thể còn học được ngôn ngữ ký hiệu, ghép thành câu để thể hiện mong muốn. Qua các thí nghiệm, tinh tinh có thể giao tiếp với con người, bày tỏ cảm xúc, thậm chí đặt câu hỏi về thế giới xung quanh. Khi đối mặt thử thách, tinh tinh biết quan sát, lên kế hoạch, phối hợp dùng vật dụng để giải quyết vấn đề. Chúng có thể hợp tác với nhau để đạt mục tiêu chung, hoặc tự mình tìm ra cách sáng tạo để vượt qua khó khăn. Chúng nhận thức được bản thân khi soi gương, kiểm tra cơ thể, thể hiện sự tự nhận biết. Đây là dấu hiệu của trí tuệ cao, cho thấy tinh tinh có thể phân biệt giữa bản thân và các cá thể khác, một khả năng hiếm gặp trong thế giới động vật. Tinh tinh sống trong cộng đồng có cấu trúc xã hội, biết liên minh, cạnh tranh, ghi nhớ từng thành viên. Mỗi cá thể đều có vị trí riêng, các mối quan hệ được xây dựng qua thời gian, từ tình bạn, sự hợp tác đến những xung đột phức tạp. Chúng phối hợp săn mồi, bảo vệ lãnh thổ, thể hiện tư duy chiến lược và hợp tác. Những cuộc đi săn tập thể đòi hỏi sự phối hợp nhịp nhàng, phân chia vai trò rõ ràng, giống như một đội nhóm thực thụ. Tinh tinh là minh chứng sống động cho trí tuệ động vật, phản chiếu mối liên kết giữa con người và tự nhiên. Khi nhìn vào đôi mắt tinh tinh, ta như thấy lại chính mình, một phần của thế giới hoang dã, nơi trí tuệ, cảm xúc và sự gắn kết vẫn luôn tồn tại song hành. Lần xuống đại dương xanh thẳm, chúng ta bắt gặp những sinh vật kỳ diệu, cá heo, biểu tượng của trí tuệ và sự thân thiện nơi biển cả. Cá heo không chỉ nổi bật bởi vẻ ngoài linh hoạt, mà còn bởi khả năng thích nghi và giao tiếp tuyệt vời trong môi trường nước mênh mông. Đây là loài động vật sở hữu bộ não lớn, với cấu trúc phức tạp và phát triển vượt trội, đặc biệt là ở những vùng liên quan đến cảm xúc và xã hội. Trí tuệ xã hội của cá heo khiến chúng trở thành một trong những loài thông minh nhất đại dương. Cá heo sống thành từng đàn lớn, xây dựng những mối quan hệ xã hội phức tạp, hợp tác săn mồi một cách bài bản và luôn sát cánh bảo vệ nhau trước những mối nguy hiểm như cá mập. Sự đoàn kết và phối hợp nhịp nhàng giúp chúng sinh tồn và phát triển mạnh mẽ. Mỗi cá thể cá heo đều có một tiếng huýt sáo riêng biệt, giống như tên gọi cá nhân, giúp chúng nhận diện và giao tiếp hiệu quả trong đàn. Hệ thống âm thanh đa dạng còn cho phép cá heo truyền đạt thông tin phức tạp, từ cảnh báo nguy hiểm đến chia sẻ vị trí thức ăn. Đặc biệt, cá heo có khả năng nhận biết bản thân khi soi gương, một dấu hiệu của sự tự nhận thức hiếm hoi trong thế giới động vật. Chúng xoay mình, quan sát và thậm chí kiểm tra các vết lạ trên cơ thể, chứng tỏ sự hiểu biết về chính mình. Không chỉ vậy, cá heo còn biết sử dụng công cụ. Chúng đội bốt biển lên mũi để bảo vệ khi tìm kiếm thức ăn dưới đáy biển. Kỹ năng này được mẹ cá heo kiên nhẫn truyền dạy cho con, thể hiện sự học hỏi qua nhiều thế hệ. Cá heo còn nổi tiếng với khả năng học hỏi, bắt chước hành vi của nhau và thậm chí sáng tạo ra những trò chơi mới lạ. Chúng thường chơi đùa với rồng biển, tạo bong bóng hoặc thi nhau nhào lờn, thể hiện sự tò mò và niềm vui sống mãnh liệt. Đáng chú ý, cá heo còn biết thể hiện cảm xúc sâu sắc. Khi một thành viên trong đàn qua đời, chúng thường tụ tập lại, bơi quanh xác cá non, thể hiện sự đau buồn và gắn bó như một gia đình thực thụ. Bộ não phức tạp của cá heo giúp chúng xử lý thông tin xã hội, cảm xúc và giải quyết các vấn đề trong cuộc sống hàng ngày. Chúng có thể hợp tác để vượt qua thử thách, thậm chí giải quyết các bài toán đơn giản khi được huấn luyện. Trí thông minh của cá heo là minh chứng cho sự phát triển trí tuệ rực rỡ dưới lòng biển sâu, nơi mà sự sống luôn vận động và thích nghi không ngừng. Cá heo thực sự là những nhà tư tưởng, những triết gia của đại dương, truyền cảm hứng cho con người về sự gắn kết, sáng tạo và lòng nhân ái giữa thế giới tự nhiên bao la. Với người khổng lồ hiền lành với trí nhớ siêu phàm,
Trong thế giới động vật, hiếm có loài nào vừa to lớn, vừa thông minh và giàu cảm xúc như voi. Những bước chân nặng nề của chúng in dấu trên thảo nguyên rộng lớn, nhưng trái tim và trí tuệ của voi lại khiến cả thế giới phải ngưỡng mộ. Với ghi nhớ vị trí nguồn nước, thức ăn qua nhiều năm, giúp cả đàn sống sót qua mùa khô hạn. Khi những cơn hận kéo dài, chính trí nhớ tuyệt vời này đã cứu sống cả đàn, bởi với trưởng thành sẽ dẫn dắt các thành viên nhỏ tuổi đến nơi có nước và thức ăn. Dù đã nhiều năm trôi qua kể từ lần cuối cùng chúng đến đó, chúng nhận ra hàng trăm cá thể, kể cả người, nhờ bạn và kẻ thù suốt đời. Voi có khả năng nhận diện khuôn mặt, âm thanh và thậm chí là mùi hương của những người từng tiếp xúc với chúng, dù chỉ một lần trong đời. Điều này giúp với xây dựng các mối quan hệ bền chặt, đồng thời cảnh giác với những mối nguy hiểm tiềm tàng. Với thể hiện đồng cảm chăm sóc thành viên bị thương, đau buồn khi có voi chết, thực hiện nghi lễ từ biệt. Khi một thành viên trong đàn bị thương hoặc qua đời, những con voi khác sẽ ở bên cạnh, dùng vòi vuốt ve, an ủi và thậm chí ở lại bên xác động loại nhiều ngày liền, thể hiện sự gắn bó và tình cảm sâu sắc. Đàn voi mậu hệ gắn kết, giao tiếp bằng âm thanh đa dạng, kể cả tần số thấp con người không nghe được. Những âm thanh này có thể truyền đi hàng cây số, giúp các thành viên trong đàn liên lạc với nhau dù ở rất xa. Ngoài ra, với còn sử dụng cử chỉ, chạm nhẹ bằng vòi để truyền đạt cảm xúc và ý định. Với biết sử dụng công cụ, dùng cành cây gãi ngựa, phối hợp kéo dây lấy thức ăn, chúng có thể bẻ cành cây để gãi lưng, dùng đá để đào đất, hoặc phối hợp cùng nhau để lấy được thức ăn ở những nơi khó tiếp cận, cho thấy sự sáng tạo và khả năng giải quyết vấn đề đáng kinh ngạc. Chúng hợp tác, hiểu cần làm việc cùng nhau để thành công. Khi gặp thử thách, voi không đơn độc mà luôn phối hợp, chia sẻ nhiệm vụ, từ việc di chuyển vật nặng đến bảo vệ đàn khối kẻ săn mới. Sự đoàn kết này là chìa khóa giúp voi tồn tại qua hàng triệu năm tiến hóa. Trí nhớ, cảm xúc và xã hội phức tạp khiến voi trở thành biểu tượng của trí tuệ động vật. Không chỉ là những sinh vật khổng lồ, voi còn là minh chứng cho sự tiến hóa của trí tuệ và cảm xúc trong tự nhiên, là hình mẫu cho sự gắn kết và sẻ chia. Voi không chỉ lớn về kích thước mà còn vĩ đại về trái tim và khối óc. Ánh mắt hiền lành của chúng chứa đựng sự thông thái, lòng vị tha và cả những ký ức không thể phai mờ. Chúng nhắc nhở chúng ta về giá trị của trí tuệ cảm xúc trong tự nhiên. Với dạy con người về sự đồng cảm, lòng vị tha và sức mạnh của trí nhớ là minh chứng sống động cho sự kỳ diệu của thế giới động vật. Quà, loài chim đen tuyền, được mệnh danh là linh trưởng có lông, nhỏ trí tuệ vượt trội. Qua New Caledonia biết chế tạo công cụ uốn cành cây thành móc để lấy âu trùng. Chúng giải quyết vấn đề đa bước, như qua Betty tự uốn dây thành móc để lấy thức ăn. Qua ghi nhớ khuôn mặt người, cảnh báo đồng loại về kẻ thù, truyền đạt thông tin xã hội phức tạp. Chúng sống theo nhóm, hợp tác nuôi con, bảo vệ lãnh thổ, đòi hỏi trí nhớ và giao tiếp tốt. Qua chơi đùa, trượt tuyết, trêu chọc động vật khác, thể hiện sự sáng tạo. Chúng giấu thức ăn, di chuyển cho giấu khi bị theo dõi, cho thấy khả năng lên kế hoạch và nhận thức về kẻ khác. Quả là minh chứng cho thấy bộ não nhỏ vẫn có thể tạo ra trí tuệ phi thường. Chúng phá vỡ mọi định kiến về loài chim. Trí thông minh của quả là sự kết hợp giữa sáng tạo, logic và xã hội. Bạch tuộc, sinh vật không xương sống với trí tuệ khiến cả thế giới kinh ngạc. Bộ não phân tán, 2/3 tế bào thần kinh nằm ở các cánh tay, cho phép mỗi tay hoạt động độc lập. Bạch tuộc ngụy trang siêu việt, thay đổi màu sắc, hoa văn, kết cấu da trong tích tắc để trốn kẻ thù hoặc săn mồi. Chúng là bậc thầy đào tàu mở nắp bể, chui qua khe nhỏ, thậm chí đi dạo sang bể khác rồi quay về. Bạch tuộc học hỏi nhanh, quan sát đồng loại để giải quyết nhiệm vụ, ghi nhớ người chăm sóc. Chúng sử dụng công cụ màng vở dựa làm nơi trú ẩn, lên kế hoạch cho tương lai. Mỗi cá thể có tính cách riêng, tò mò, nhút nhát, thân thiện hoặc ghét người. Dù sống cô độc, bạch tuộc vẫn thể hiện hành vi phức tạp, sáng tạo. Chúng chứng minh trí tuệ có thể tiến hóa theo những con đường bất ngờ. Chó, người bạn đồng hành trung thành, nổi bật với trí thông minh xã hội và khả năng thấu hiểu con người. Chúng đọc được cảm xúc, ý định qua ánh mắt, cử chỉ, giọng nói, điều mà ngay cả tinh tinh cũng khó làm. Chó học lệnh nhanh, hiểu hàng trăm từ, phân biệt khái niệm, thậm chí suy luận bằng loại trừ. Chúng thích nghi, giải quyết vấn đề trong cuộc sống từ nghiệp vụ cứu hộ đến dẫn đường cho người khiếm thị. Chó cảm nhận cảm xúc chứ, an ủi khi buồn, vui mừng khi gặp lại. Mỗi giọng chó có thể mạnh riêng, nhưng đều tạo ra mối liên kết xã hội mạnh mẽ với con người. Trí thông minh của chó là trí tuệ của sự kết nối, đồng cảm và trung thành. Đó là lý do chúng trở thành thành viên không thể thiếu trong hàng triệu gia đình. Heo, loài vật thường bị đánh giá thấp, nhưng thực chất cực kỳ thông minh và nhận thức cao. Heo học nhanh, nhận biết tên, thực hiện mánh khóe, thậm chí chơi trò chơi điện tử bằng móm. Chúng giải quyết vấn đề xuất sắc, dùng gương tìm thức ăn, nhận biết hình ảnh phản chiếu là chính mình.
Heo có trí nhớ dài hạn, ghi nhớ vị trí thức ăn, nhận ra bạn bè, hình thành quan hệ xã hội. Chúng giao tiếp bằng nhiều âm thanh, thể hiện đồng cảm, học hỏi từ sai lầm của mình và đồng loại. Heo sạch sẽ, đầm bùn để làm mát và bảo vệ da, không phải vì bạn. Khả năng học hỏi xã hội giúp heo thích nghi nhanh với môi trường mới. Heo là minh chứng rằng trí tuệ không phụ thuộc vào vẻ ngoài. Vệt xám châu Phi, thiên tài ngôn ngữ của thế giới chìm. Chúng không chỉ nhai tiếng người mà còn hiểu và sử dụng từ ngữ có chủ đích. Chú vết Alex nổi tiếng học hơn 100 từ, phân biệt màu sắc, hình dạng, chất liệu, hiểu khái niệm số lượng, giống nhau, khác nhau, thậm chí là không. Vết xám đặt câu hỏi, thể hiện mong muốn, cảm xúc và sử dụng ngôn ngữ trong ngữ cảnh phù hợp. Chúng giải quyết các câu đố logic, thực hiện chuỗi hành động để lấy phần thưởng. Trong tự nhiên, vết xám sống thành đàn lớn, giao tiếp phức tạp, bắt chước âm thanh để hòa nhập xã hội. Khả năng ngôn ngữ và nhận thức trừu tượng của chúng đặt ra câu hỏi về bản chất trí thông minh. Một bộ não nhỏ bé vẫn có thể đạt đỉnh cao nhận thức. Vết xám là minh chứng cho sự kỳ diệu của trí tuệ động vật. Khi mụ, kỹ sư nhỏ bé với trí thông minh và sự khéo léo đáng kinh ngạc. Chúng sử dụng đá làm búa để đạp vỡ hạt, kỹ năng được truyền dạy qua nhiều thế hệ. Khi mụ dùng cành cây, lá để lấy nước, thậm chí xoa chất độc cuốn chiếu lên người làm thuốc trừ sâu. Chúng có ý thức về sự công bằng, phản ứng mạnh khi bị đối xử bất công trong thí nghiệm. Khi mụ hiểu khái niệm kinh tế, dùng đồng xu đổi thức ăn, biết tiết kiệm, thậm chí ăn cắp của nhau. Chúng sống theo nhóm, giao tiếp đa dạng, hợp tác tìm kiếm thức ăn, cảnh báo nguy hiểm. Khả năng học hỏi xã hội, sử dụng công cụ và nhận thức về giá trị khiến khi mụ trở thành loài linh trưởng thú vị. Chúng liên tục sáng tạo giải pháp cho các vấn đề trong rừng rậm. Khi mụ là minh chứng cho sự tiến hóa trí tuệ ở động vật nhỏ bé. Chuột, loài vật nhỏ bé nhưng sở hữu trí thông minh và khả năng thích nghi tuyệt vời. Chúng học tập, ghi nhớ mê cung phức tạp, tìm đường đến thức ăn nhanh chóng. Chuột học từ kinh nghiệm, tránh thức ăn gây bệnh, khiến việc kiểm soát chúng trở nên khó khăn. Chúng giao tiếp bằng mùi hương, âm thanh siêu âm, nhận biết thành viên gia đình, truyền đạt thông tin xã hội. Chuột thể hiện đồng cảm, giải cứu bạn bị nhốt, chia sẻ phần thưởng. Chúng có khả năng siêu nhận thức, biết khi nào nên chọn nhiệm vụ dễ hay khó. Chuột giải quyết vấn đề linh hoạt, vượt chướng ngại vật, thích nghi với một môi trường. Trí thông minh và bền bỉ giúp chuột trở thành một trong những loài động vật thành công nhất hành tinh. Hành trình khám phá trí tuệ động vật đã kết thúc, nhưng những điều kỳ diệu vẫn còn mãi. Mỗi loài, từ tinh tinh, vội, bạch tuộc đến khi mu, đều cho thấy trí thông minh trong tự nhiên vô cùng đa dạng. Chúng không chỉ sinh tồn mà còn biết học hỏi, giải quyết vấn đề, cảm nhận và kết nối. Bạn ấn tượng nhất với loài vật nào? Hãy bình luận bên dưới. Đừng quên like, share và đăng ký kênh để tiếp tục khám phá thế giới tự nhiên cùng chúng tôi.